Trong suốt gần 3 thập kỷ thời kỳ hậu Xô Viết, Armenia luôn là một trong những đồng minh trung thành và bền bỉ nhất của Nga tại vùng Nam Caucasus. Không chỉ chia sẻ lịch sử và tôn giáo, hai nước còn ràng buộc bởi những hiệp ước quân sự và căn cứ chiến lược. Nhưng khi cuộc xung đột Nagorno-Karabakh bùng nổ vào năm 2020, người Armenia đã bị Azerbaijan tấn công nhưng không nhận được sự bảo vệ từ Nga. Và một lần nữa vào năm 2023, những lời kêu cứu chỉ được đáp lại bằng sự im lặng đáng sợ. Không một đơn vị quân sự nào của Nga can thiệp và cũng không có một tuyên bố cứng rắn nào được phát ra. Vậy lý do thật sự đằng sau những sự im lặng đó là gì? Tại sao Nga lại bỏ rơi đồng minh? Các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu ngay bây giờ nha! Vị trí địa lý cô lập của Armenia. Armenia là một quốc gia nhỏ với GDP chỉ đạt khoảng 26,53 tỷ đô la và diện tích vỏn vẹn 29.743 km². Nằm sâu trong vùng Caucasus, nó đang ngày càng rơi vào thế bị cô lập về cả địa lý lẫn chiến lược. Trên bản đồ, đất nước này như một hòn đảo lẻ loi giữa biển lớn với các mối thù và rào chắn. Không giáp biển, không tiếp cận thuận lợi với các tuyến giao thương lớn, lại bị bao quanh bởi những quốc gia thù địch. Armenia từ lâu đã mang trong mình một bài toán địa chính trị đầy mâu thuẫn. Trong đó, phía Bắc là Georgia, vốn không mặn mà với việc trở thành trung gian chiến lược. Phía Đông là Azerbaijan với cuộc xung đột Nagorno-Karabakh kéo dài. Phía Nam là Iran, một đất nước bất ổn trong con mắt của nhiều cường quốc phương Tây. Và phía Tây là Thổ Nhĩ Kỳ với cuộc diệt chủng tàn khốc từ thời đế quốc Ottoman. Chính sự khép kín từ bốn phía đã khiến cho Armenia giống như một ốc đảo chiến lược, bị ngăn cách bởi những tuyến đường huyết mạch. Đặc biệt, trong số các quốc gia hàng xóm, lại có hai đất nước có thù địch lâu đời, đó là Thổ Nhĩ Kỳ với đường biên giới dài 311 km và Azerbaijan có đường biên giới dài 996 km. Kể từ năm 1993, cửa khẩu giữa Armenia và Thổ Nhĩ Kỳ đã bị đóng, trong khi quan hệ với Azerbaijan luôn căng thẳng vì tranh chấp lãnh thổ chưa bao giờ kết thúc hoàn toàn. Điều đó có nghĩa là gần 2/3 đường biên giới trên đất liền của đất nước này gần như không thể sử dụng cho thương mại, giao thông hay trao đổi dân cư. Chỉ còn lại hai con đường, đó là hướng Bắc qua Georgia và hướng Nam qua Iran, nhưng ngay cả hai cửa ngõ ấy cũng không hoàn toàn thuận lợi. Bởi Georgia dù có quan hệ hòa hảo với Armenia nhưng lại thù ghét Nga, trong khi thân thiết với Thổ Nhĩ Kỳ và Azerbaijan. Tuy chưa đến mức đối đầu, nhưng chính sách của Tbilisi không phải lúc nào cũng trùng khớp với lợi ích của Yerevan. Vậy còn Iran? Quốc gia này đang bị phương Tây cấm vận và bản thân khu vực giáp biên giới vốn là vùng núi hiểm trở, không dễ dàng phát triển thành hành lang giao thương hiệu quả. Quan trọng hơn, Iran có cộng đồng người Azerbaijan đông đảo, chiếm tới 16% dân số và đứng thứ hai chỉ sau người Ba Tư. Do đó, Armenia trở thành quốc gia nội lục bị kẹp giữa những toan tính chính trị và địa hình khắc nghiệt, khiến cho họ luôn phải phụ thuộc vào các tuyến vận chuyển đầy rủi ro. Từ góc độ khí hậu và địa hình, sự cô lập của Armenia không chỉ đến từ chính trị mà còn từ thiên nhiên. Phần lớn lãnh thổ nằm ở độ cao khoảng từ 400 cho đến hơn 4.000 mét so với mực nước biển. Đây là một vùng đất núi chiếm ưu thế tuyệt đối, với ít đồng bằng, đất canh tác bị chia cắt và điều kiện thời tiết khắc nghiệt. Mùa đông ở Armenia có nhiệt độ từ -10 cho đến -5 độ C, còn mùa hè sẽ khô và nóng, với nắng nóng kéo dài có khi lên tới 36 độ C. Điều này gây khó khăn cho canh tác nếu không có hệ thống thủy lợi. Thậm chí, nhiều vùng đất có thể trồng trọt trong vài tháng mỗi năm, do khí hậu bán lục địa khô hạn, lượng mưa thấp và sự biến động nhiệt độ lớn giữa ngày và đêm. Hơn nữa, Armenia không có cảng biển để tự do xuất khẩu hàng hóa, cũng không có đường cao tốc xuyên quốc gia nối trực tiếp với các trung tâm kinh tế lớn. Việc tiếp cận thị trường quốc tế gần như phải đi qua ít nhất một nước trung gian, điều khiến cho mọi hoạt động xuất nhập khẩu đều tốn kém, mất thời gian và dễ bị gián đoạn vì biến động chính trị khu vực. Bên cạnh đó, nhân khẩu học cũng phản ánh rõ nét sự ảnh hưởng của vị trí địa lý này. Armenia là quốc gia có dân số ít nhất trong khu vực và thậm chí còn đang suy giảm, với khoảng 2.960.000 người tính đến năm 2024. Phần lớn dân cư sống tập trung ở vùng trung tâm như thủ đô Yerevan với hơn 1 triệu người và một số tỉnh khác như là Kotek với khoảng 270.000 người, Ararat với gần 250.000 người, Amavir hơn 253.000 người hay Vayozor với 49.000 người đều là những nơi dễ sống hơn với cơ sở hạ tầng phát triển. Còn các vùng núi cao, biên giới hoặc xa trung tâm thường có mật độ dân số rất thấp, thậm chí nhiều nơi bị bỏ hoang hoặc là đang dần suy giảm dân số do điều kiện khắc nghiệt, thiếu dịch vụ cơ bản và cơ hội kinh tế. Liên minh rạn nứt. Trong lịch sử, người Armenia và người Nga có mối quan hệ rất tốt đẹp.
dựa trên sự tương đồng về tôn giáo, nhưng sau khi chế độ Sao Hoàng sụp đổ, các lãnh đạo Liên Xô lại muốn lấy lòng Thổ Nhĩ Kỳ. Cụ thể là vào thập niên 1920, họ không chỉ cắt đất cho nước láng giềng mà còn phân chia lãnh thổ cho các nước cộng hòa của mình sao cho có lợi nhất cho người Azerbaijan, một dân tộc Turk. Theo đó, Nakhchivan có đông người Azerbaijan lại giáp với Thổ Nhĩ Kỳ nên được giao cho Azerbaijan. Trong khi Nagorno-Karabakh tuy có dân số chủ yếu là người Armenia nhưng cũng thuộc về Azerbaijan. Chính sự bất công này đã gây ra mâu thuẫn giữa hai dân tộc, cuối cùng bùng phát thành xung đột vào năm 1988. Cuối cùng, người Armenia là bên giành chiến thắng khi kiểm soát Nagorno-Karabakh và cả khu vực xung quanh, từ đó thành lập Cộng hòa Artsakh. Nhưng nó không được bất kỳ thành viên Liên Hợp Quốc nào công nhận, kể cả Armenia. Dù vậy, hai bên vẫn giữ một mối quan hệ cực kỳ chặt chẽ do cùng chung một dân tộc. Đặc biệt, khi Nga lập ra Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể, viết tắt là CSTO, Armenia đã ngay lập tức gia nhập. Với tấm áo giáp tập thể ấy, họ tin rằng sẽ không phải lo lắng về việc bị Thổ Nhĩ Kỳ hay là Azerbaijan tấn công trực tiếp vào lãnh thổ, từ đó dành nguồn lực để bảo vệ những đồng bào ở Cộng hòa Artsakh. Chiến lược này vẫn tiếp tục hiệu quả cho tới cuộc chiến Nagorno-Karabakh lần thứ 2 nổ ra vào năm 2020. Azerbaijan nhận được sự hậu thuẫn mạnh mẽ từ Thổ Nhĩ Kỳ đã tiến hành mở chiến dịch quân sự 44 ngày, chiếm được nhiều khu vực quan trọng, nhưng lúc ấy, Nga lại không đưa ra bất kỳ động thái nào. Nếu xét về pháp lý, thì lý do cho hành động này tương đối rõ ràng, khi vùng Nagorno-Karabakh không phải là lãnh thổ chính thức của Cộng hòa Armenia, nơi đây nằm trong địa phận của Azerbaijan, dù người Armenia chiếm đa số với 99,7%. Vì vậy, theo các cam kết an ninh trong khuôn khổ Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể, Nga không bị ràng buộc có nghĩa vụ phải ra tay can thiệp vào xung đột. Tổng thống Putin còn cho biết, không có hành vi xâm lược nào chống lại Armenia. Chính điều ấy đã khiến cho lòng tin của Yerevan vào Moscow bắt đầu sụp đổ. Thay vì can thiệp trực tiếp, Nga lại đưa lực lượng gìn giữ hòa bình tu viện Dadivan và tới hành lang Lachin, nhưng đội quân này dường như không đem lại bất kỳ tác dụng gì cho cuộc xung đột khi Azerbaijan nhiều lần vi phạm lệnh ngừng bắn. Thậm chí vào tháng 9 năm 2022, họ còn mở cuộc tấn công vào lãnh thổ Armenia, một quốc gia có chủ quyền rõ ràng. Và lần này, lẽ ra Nga phải có trách nhiệm hỗ trợ, nhưng Điện Kremlin vẫn tiếp tục giữ thái độ dửng dưng. Không lâu sau đó, vào tháng 12 năm 2022, hành lang Lachin, tuyến đường duy nhất nối Armenia với Nagorno-Karabakh bắt đầu bị Azerbaijan phong tỏa. Vậy mà 2.000 binh sĩ thuộc lực lượng gìn giữ hòa bình của Nga lại không có hành động ngăn chặn cụ thể nào. Trước sự im lặng hết lần này đến lần khác của chính quyền Moscow, thì Baku đã dốc toàn lực để chiếm lấy Nagorno-Karabakh vào tháng 9 năm 2023. Cuộc chiến kết thúc chóng vánh với thắng lợi hoàn toàn của Azerbaijan, trong khi hơn 100.000 người Armenia phải chạy trốn khỏi quê cha đất tổ do lo sợ bị trả thù, giống như tổ tiên của họ đã từng bị diệt chủng trong hơn 100 năm trước. Về phía Nga, vào tháng 4 năm 2024, người phát ngôn Điện Kremlin là Dmitry Peskov cho biết lực lượng gìn giữ hòa bình sẽ rời khỏi khu vực Nagorno-Karabakh, dù thực tế họ không làm được gì nhiều. Một lần nữa, vai trò của Moscow lại bị đặt một dấu hỏi to đùng, phải chăng cam kết gìn giữ hòa bình đã chỉ còn là một hình thức? Trước thực tế ấy, Thủ tướng Armenia Nikol Pashinyan đã công khai phê phán vai trò của lực lượng gìn giữ hòa bình Nga và yêu cầu làm rõ trách nhiệm. Dù những lời chỉ trích này vẫn giữ mức độ ngoại giao nhất định, nhưng nó cho thấy rõ sự mất kiên nhẫn và vỡ mộng từ phía Armenia. Việc liên tục gửi yêu cầu giúp đỡ tới Nga và CSTO không nhận được sự hỗ trợ đã đẩy mối quan hệ song phương vào giai đoạn lạnh nhạt chưa từng có. Ưu tiên chiến lược của Nga. Bên cạnh lựa chọn án binh bất động là những toan tính chiến lược đến từ Moscow. Nhất là từ năm 2022, khi Nga tấn công vào Ukraine, họ đã dốc toàn lực vào mặt trận này, vì nó không chỉ là một chiến dịch quân sự mà còn là một phép thử toàn diện về khả năng sinh tồn địa chính trị của nước Nga trong thời kỳ hậu Xô Viết. Từ góc nhìn của Moscow, đây là cuộc chiến định đoạt giữa họ và phương Tây, nơi mà kết quả không chỉ ảnh hưởng đến biên giới mà còn là danh phận, vị thế và khả năng giữ vững quyền chủ động trên sân khấu quốc tế. Hơn nữa, khi cục diện thế giới xoay trục một cách chóng mặt trong vài năm qua, khái niệm chính sách đối ngoại của Nga cũng buộc phải tái cơ cấu và họ đã dần xa rời khu vực Nagorno-Karabakh khi không đề cập đến giải pháp cho vùng đất này vào năm 2023. Đáng chú ý hơn, Nga ngày càng ưu tiên những điểm nóng có khả năng trả lời bằng ảnh hưởng chính trị, năng lượng hoặc là quân sự rõ ràng. Trong khi đó, các khu vực như là Luhansk, Donetsk hay là Crimea
là nơi gắn liền với hình ảnh của nước Nga lịch sử, có thể làm vốn chính trị để Tổng thống Vladimir Putin củng cố vị thế nội bộ. Ở khu vực Biển Đen, quân cảng Sevastopol là vùng đất chiến lược, định đoạt vị thế của xứ sở Bạch Dương trong tương lai. Hơn nữa, Nga vẫn cần duy trì mối quan hệ ổn định với Liên minh Thổ Nhĩ Kỳ Azerbaijan. Trong đó, Thổ Nhĩ Kỳ không chỉ là một cường quốc khu vực mà còn là một cầu nối quan trọng giúp cho Moscow duy trì các hoạt động thương mại, năng lượng và hậu cần giữa vòng vây cấm vận của phương Tây. Một mối quan hệ khả dĩ với Ankara, dù không hoàn toàn thân thiện, vẫn là một trong những cánh cửa hiếm hoi còn mở trong thế trận quốc tế đang dần khép lại. Trong bối cảnh đó, Nga cũng không muốn mạo hiểm can thiệp sâu vào xung đột Armenia-Azerbaijan, vốn có sự hậu thuẫn mạnh mẽ từ Thổ Nhĩ Kỳ. Ngoài ra, Azerbaijan còn đang nổi lên như một trung tâm năng lượng của khu vực, một nhân tố quan trọng trong các tuyến hành lang năng lượng hướng sang châu Âu và đi vòng qua Nga. Do đó, việc giữ một mối quan hệ với Azerbaijan được xem là một lựa chọn chiến lược mang tính dài hạn, một cách để Nga tránh bị cô lập toàn diện. Dù vậy thì mối quan hệ Nga-Thổ sau một thời gian đồng sàng dị mộng bắt đầu lộ rõ các mâu thuẫn, từ vấn đề Syria, Crimea cho đến ảnh hưởng tại Nam Caucasus. Còn với Azerbaijan, quan hệ hai bên gần đây đã căng thẳng sau vụ 2 công dân bị bắt giữ tại Nga, một sự cố được Baku xem là mang tính xúc phạm ngoại giao. Đáp trả lại, nước này đã bắt giữ tổng biên tập và các biên tập viên của tờ Sputnik và 8 công dân Nga với nghi ngờ mua bán ma túy. Mâu thuẫn còn được đẩy lên cao hơn khi vào tháng 12 năm 2024, lực lượng phòng không Nga đã bắn hạ một máy bay khiến cho 38 người thiệt mạng. Điều đó khiến cho truyền thông Azerbaijan và một bộ phận dư luận nước này quay sang chỉ trích Nga gay gắt, cho rằng Moscow không đáng tin. Điều này đặt Nga vào một tình thế khó xử vì họ vừa phải hy sinh một phần niềm tin của Armenia để giữ lại quan hệ với Thổ Nhĩ Kỳ và Azerbaijan, nhưng giờ đây cũng đang trong một mối quan hệ cơm không lành canh không ngọt với hai đối tác ấy. Thay vì đạt được thế cân bằng chiến lược như mong muốn, Moscow đang đứng trước nguy cơ đánh mất ảnh hưởng ở cả ba hướng. Thêm vào đó, bức tranh toàn cảnh còn cho thấy Nga không chỉ giảm hiện diện ở Armenia mà còn rút bớt trọng tâm tại Syria, nơi từng là bàn cờ đối trọng lớn với Thổ Nhĩ Kỳ trong giai đoạn 2015-2020. Khi chiến sự Ukraine bùng nổ, nước này buộc phải chuyển phần lớn nhân lực, vũ khí và năng lực điều hành sang mặt trận Đông Âu. Các hoạt động quân sự và ngoại giao ở Syria bị cắt giảm đáng kể, khiến cho Thổ Nhĩ Kỳ có cơ hội mở rộng ảnh hưởng mà không bị kiềm chế. Trong mắt các đối tác chiến lược của Nga, điều đó đặt ra câu hỏi rằng, nếu một cường quốc không thể duy trì hiện diện đều khắp trong các khu vực chiến lược, thì liệu có đủ khả năng đóng vai trò người bảo trợ dài hạn? Suy giảm vai trò điều phối và ảnh hưởng khu vực. Trong gần 3 thập kỷ kể từ khi Liên Xô tan rã, nước Nga vẫn giữ được một vị trí gần như không thể thay thế tại khu vực Nam Caucasus, một vùng đất luôn tiềm ẩn các căng thẳng sắc tộc, xung đột lãnh thổ và va chạm lợi ích giữa các thế lực lớn. Từng là người bảo trợ an ninh, trọng tài trung gian và nhà cung cấp sức mạnh quyết định cục diện, Nga đã thành công trong việc duy trì một vòng ảnh hưởng ổn định quanh sườn Tây Nam biên giới. Tuy nhiên, cục diện ấy đang thay đổi nhanh chóng trong những năm gần đây, nhất là sau khi sự kiện ở Ukraine nổ ra. Moscow không chỉ mất dần vai trò điều phối trong các xung đột khu vực mà còn chứng kiến khối liên minh mà họ kỳ vọng là tổ chức hiệp ước an ninh tập thể rơi vào trạng thái gần như tê liệt, mất phương hướng và thiếu sự đồng thuận chiến lược nghiêm trọng. Tình trạng này không chỉ phản ánh sự suy giảm năng lực của Nga trong vai trò lãnh đạo khu vực mà còn cho thấy CSTO vốn được kỳ vọng là đối trọng của NATO trong không gian hậu Xô Viết đang rơi vào khủng hoảng tồn tại. Từ bên trong, khối liên minh này không còn gắn kết, điển hình là Kazakhstan hay là Kyrgyzstan đang ngày càng độc lập về chính sách ngoại giao và tìm đến các đối tác phương Tây hoặc là Trung Quốc để cân bằng ảnh hưởng với Moscow. Thậm chí có khoảng 26% người dân Kazakhstan cho rằng Nga là một mối đe dọa an ninh đến quốc gia. Ngoài ra, Tajikistan cũng có mâu thuẫn sâu sắc về vấn đề lao động nhập cư, trong khi Armenia và Belarus, hai quốc gia có truyền thống thân Nga, đang đi theo hai hướng hoàn toàn khác biệt. Hiện nay chỉ có Belarus là đồng minh còn giữ được sự đồng thuận thực chất với Nga, nhất là trong suốt cuộc khủng hoảng Ukraine. Nước này đã cho phép sử dụng lãnh thổ để triển khai các chiến dịch quân sự, cũng như công khai ủng hộ mọi lập trường của Điện Kremlin. Trong khi các thành viên CSTO khác lại giữ thái độ dè dặt, thì Tổng thống Alexander Lukashenko vẫn đứng về phía Nga như một phần mở rộng chính trị và quân sự. Nhưng sự trung thành tuyệt đối này không thể làm cho khối CSTO mạnh lên vì nó cho thấy khối này giờ chỉ còn hoạt động xoay quanh một trục song phương thay vì là một tổ chức tập thể năng động. Điển hình như việc Armenia công khai chỉ trích tổ chức hiệp ước an ninh tập thể và khước từ lời mời tham gia các cuộc tập trận chung. Không ít chuyên gia gọi đây là một NATO hình thức bởi không có một cơ chế ràng buộc chặt chẽ,
không có khả năng điều phối hiệu quả trong khủng hoảng và nhất là không có sự thống nhất trong định hướng chiến lược. Có thể thấy, dù vẫn còn hiện diện quân sự ở Armenia và vẫn còn tiếng nói nhất định trong bàn đàm phán giữa các bên, nhưng uy tín và quyền lực mềm của Nga đang suy giảm nghiêm trọng. Trước thời cơ này, Azerbaijan, nước không nằm trong CSTO và từng giữ khoảng cách nhất định với Nga, lại chủ động điều phối thế trận khu vực thông qua quan hệ ngày càng khăng khít với Thổ Nhĩ Kỳ. Mới nhất là cuộc gặp gỡ giữa Yerevan và Baku vào ngày 10 tháng 7 năm 2025 để tiến hành một thỏa thuận hòa bình có thể đẩy Moscow ra khỏi khu vực thuộc Liên Xô cũ, từ đó tạo điều kiện cho Thổ Nhĩ Kỳ trở thành một thế lực mới ở khu vực. Như vậy, giờ đây chỉ cần một nước đi sai thì Moscow có thể đẩy Ankara về hẳn phía NATO hoặc là mất khả năng trung gian với Baku, điều mà họ muốn tránh trong bối cảnh bị cô lập trên trường quốc tế. Nhưng trong quá trình duy trì sự cân bằng chiến lược, Nga lại làm tổn thương chính những đồng minh thân cận và từ đó đánh mất vai trò trọng tài trong khu vực. Dù điều ấy không có nghĩa là họ đã bị gạt khỏi bàn cờ Caucasus, nhưng chắc chắn là vị trí người cầm trịch của nước này đang bị đặt một dấu hỏi lớn. Muốn lấy lại được vai trò, Moscow cần làm nhiều hơn là việc tái khẳng định sự hiện diện quân sự để chứng minh rằng họ vẫn còn đủ khả năng để làm những người bảo trợ đáng tin cậy trong một khu vực ngày càng cạnh tranh khốc liệt. Nhưng để làm được điều đó, nước này cần một chiến lược dài hơi, vượt ra khỏi vũng lầy ở chiến trường Ukraine. Vì khi chính quyền Putin quá tập trung vào một điểm nóng thì các khu vực từng là vùng ảnh hưởng sẽ ngày càng lặng lẽ rời xa. Và hiện nay, Nam Caucasus đang là một minh chứng sống động cho sự mất mát đó. Armenia ngả về phương Tây. Quan hệ giữa Yerevan và Moscow trong thời kỳ hậu Xô Viết tương đối tốt đẹp khi Armenia tham gia tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể và Liên minh Kinh tế Á-Âu, hai tổ chức do Nga dẫn đầu. Nhưng mọi thứ bắt đầu thay đổi sau cuộc cách mạng Nhung vào năm 2018. Nikol Pashinyan lên làm lãnh đạo Armenia và ông đã bỏ tù các quan chức tham nhũng, nhưng đây lại là những người thân Nga và có mối quan hệ tốt với Tổng thống Putin. Không chỉ vậy, Pashinyan còn muốn thay đổi chính sách đối ngoại, vừa giữ quan hệ tốt với Nga, vừa tăng cường hợp tác với phương Tây, từ đó giúp cho kinh tế đất nước phát triển. Nhìn chung, với vị thế địa chính trị là một quốc gia nội lục, bị kẹp giữa hai kẻ thù truyền kiếp, Armenia không muốn làm mất lòng Nga dù cho ai làm lãnh đạo, nhưng khi bị bỏ rơi hết lần này đến lần khác, họ đã thực sự hướng tới một con đường khác. Chính phủ nước này bắt đầu tích cực tham gia các chương trình hỗ trợ của Liên minh châu Âu, mở rộng hợp tác với NATO thông qua các chương trình đối thoại và tập huấn kỹ thuật. Một số quan chức cấp cao không ngần ngại bày tỏ mong muốn hội nhập sâu hơn về thế giới dân chủ, chẳng hạn như việc tổ chức các cuộc tập trận chung với Mỹ vào năm 2023, với lần gần nhất tham gia cuộc tập trận của NATO tại Georgia vào tháng 4 năm 2025. Dù Nga chỉ trích hành động này, nhưng trước đó, Kazakhstan, Kyrgyzstan và Tajikistan, những thành viên khác của CSTO đều đã tham gia vào cuộc tập trận với Mỹ. Chính phủ Armenia cũng đang tìm cách thoát khỏi sân sau của Nga. Trước đây, mọi hoạt động mua sắm vũ khí đều hướng tới xứ Bạch Dương, điển hình là hệ thống tên lửa Iskander-I, máy bay chiến đấu Su-30SM và hệ thống phòng không Thor M2KM. Nhưng vì muốn thoát Nga nên trong giai đoạn 2023 và 2024, chính phủ Armenia đã ký hàng loạt hợp đồng mua vũ khí với Pháp, Ấn Độ và một số nước châu Âu. Cụ thể, Pháp đã bán cho Armenia hệ thống radar và tên lửa phòng không tầm ngắn Mistral cùng với chương trình huấn luyện quân sự. Còn với Ấn Độ, Armenia đặt mua hệ thống bệ phóng tên lửa Pinaka, radar cảnh giới và cả hệ thống tên lửa đất đối không Akash. Ngoài ra, Ấn Độ đã vượt Nga để trở thành nhà cung cấp vũ khí hàng đầu cho Armenia với giá trị hơn 1,5 tỷ đô la trong năm 2022-2023, cùng với gói thầu vũ khí đã được ký kết vào năm 2024 lên tới 720 triệu đô la. Tuy nhiên, Armenia không hoàn toàn quay lưng với Nga theo kiểu đối đầu như là Ukraine. Họ cũng không thể trở thành một phần của NATO hay là EU trong một sớm một chiều, vì vị trí địa lý và thực tế địa chính trị của vùng Nam Caucasus vẫn còn là một rào cản lớn. Dù vậy thì Armenia không muốn làm quân cờ bị người khác điều khiển để trở thành con tốt thí cho Nga trao đổi lợi ích với Thổ Nhĩ Kỳ và Azerbaijan, nhất là trong bối cảnh Nga đang bị sa lầy ở Ukraine và phải cắt giảm ảnh hưởng tại nhiều mặt trận. Đây chính là chất xúc tác làm gia tăng khoảng cách giữa hai bên. Đáng chú ý, phương Tây vốn dĩ không quá quan tâm đến vùng Nam Caucasus trong suốt nhiều năm nay lại bất ngờ đón nhận Armenia với một sự chú ý ngày càng tăng. Nước này đang trở thành một mắt xích tiềm năng trong chiến lược kiềm chế ảnh hưởng của Nga cũng như mở rộng ảnh hưởng của phương Tây tại vùng Đông Âu và Trung Á. Do đó, một Armenia lạc khỏi quỹ đạo của Nga có thể không đủ để thay đổi cán cân khu vực,
nhưng đủ để gây nhiễu và phá vỡ thế độc quyền mà Moscow từng nắm giữ. Trong trò chơi lớn, đôi khi chỉ cần một miếng ghép nhỏ cũng khiến cho cả thế cờ thay đổi. Armenia, chốt chặn chiến lược của Nga. Dù mối quan hệ giữa cả hai đang trải qua những giai đoạn căng thẳng chưa từng có kể từ sau khi Liên Xô tan rã, nhưng không thể phủ nhận một thực tế, đó là sự hiện diện quân sự của Nga ở Armenia vẫn rất rõ ràng. Đầu tiên là căn cứ quân sự số 102 đặt tại thành phố Gyumri, phía tây bắc Armenia. Nơi đây được thành lập từ thời Liên Xô và tiếp tục hoạt động sau khi Armenia giành độc lập. Căn cứ này không chỉ là nơi đồn trú của 3.000 binh sĩ mà còn là trung tâm điều phối các hoạt động quân sự song phương giữa hai nước. Theo các thỏa thuận quốc phòng song phương, Nga được phép duy trì lực lượng tại đây ít nhất đến năm 2044 với đầy đủ cơ sở hạ tầng, vũ khí, phương tiện kỹ thuật và quyền sử dụng không phận nhất định trong khu vực. Ngoài ra còn có căn cứ không quân 3624 ở sân bay Erebuni tại thủ đô Yerevan với phi đội gồm máy bay tiêm kích MiG-29UB, máy bay chiến đấu Su-30SM, trực thăng tấn công Mi-24P và trực thăng vận chuyển Mi-8MT. Theo các nguồn tin tình báo từ Ukraine và một số phân tích phương Tây, Nga đang lặng lẽ tăng cường hiện diện quân sự tại Armenia kể từ đầu năm 2024. Những động thái này bao gồm luân chuyển binh lính, vận chuyển thêm khí tài hạng nhẹ và cải tổ hệ thống radar, dù phía Armenia công khai bác bỏ các thông tin này. Một điều nữa cần nói đến là vị trí chiến lược của căn cứ Gyumri trong toàn bộ hệ thống quân sự Nga ở khu vực hậu Liên Xô. Căn cứ tọa lạc tại gần biên giới với Thổ Nhĩ Kỳ, một thành viên NATO và cách không xa các điểm nóng tại Kavkaz. Trong mắt Điện Kremlin, đây không chỉ là một vị trí phòng thủ mà còn là một bàn đạp tiềm năng trong việc duy trì ảnh hưởng khu vực, nhất là trong trường hợp có bất ổn xảy ra tại Georgia hay là Azerbaijan. Bên cạnh quân sự thì mối quan hệ về kinh tế giữa hai nước vẫn đang phát triển theo một cách đều đặn với một số chỉ số còn tăng trưởng vượt bậc. Trong năm 2024, kim ngạch thương mại giữa Nga và Armenia đã đạt mức kỷ lục là 12,4 tỷ đô la, tăng gần 70% so với năm trước đó. Đây là một con số kỷ lục và nó không chỉ là kết quả của nhu cầu nội tại mà còn phản ánh tác động của lệnh cấm vận từ phương Tây, khiến cho Nga phải tìm đến các thị trường và kênh trung gian tin cậy hơn để đảm bảo chuỗi cung ứng. Armenia với vị trí địa lý giáp ranh với Iran, Thổ Nhĩ Kỳ và Georgia đã trở thành một trong những điểm kết nối logistics quan trọng giúp cho Nga duy trì dòng chảy hàng hóa và tài chính. Bên cạnh đó, các lĩnh vực như là năng lượng, đầu tư ngân hàng, chuyển tiền cá nhân và viễn thông cũng ghi nhận sự gắn bó chặt chẽ giữa hai nước. Theo báo cáo của Ngân hàng Trung ương Armenia, lượng kiều hối từ Nga đến Armenia trong năm 2024 đạt 3,82 tỷ đô la, chiếm 65,5% tổng kiều hối của quốc gia này, một con số thể hiện rõ sự phụ thuộc tài chính của không ít gia đình Armenia vào nền kinh tế của Nga. Ngược lại, Nga cũng đầu tư khá mạnh vào hệ thống hạ tầng chiến lược tại Armenia, bao gồm mạng lưới điện, đường ống dẫn khí, cũng như các lĩnh vực công nghệ truyền thống như là luyện kim và khai khoáng. Vì thế, nếu nhìn bằng con mắt lợi ích, có thể thấy rằng hai quốc gia này vẫn đang trong một trạng thái lệ thuộc tương hỗ. Nga cần Armenia như một điểm tựa quân sự để giữ thế kiểm soát khu vực phía nam Kavkaz, nhất là trước sự nổi lên mạnh mẽ của Liên minh Thổ Nhĩ Kỳ, Azerbaijan. Ngược lại, Armenia cần Nga không chỉ như một nguồn an ninh mà còn là nguồn đảm bảo kinh tế giữa bối cảnh bị kẹt giữa nhiều sức ép địa chính trị. Dù các tuyên bố chính trị có phần lạnh nhạt, nhưng thực tế cho thấy một bức tranh khác, đó là sự kết nối âm thầm nhưng bền bỉ để tiếp tục giữ Armenia trong vòng xoáy ảnh hưởng của Nga. Còn bạn nghĩ sao về mối quan hệ giữa hai quốc gia này và hành động của Nga với Armenia có thực sự hợp lý? Hãy để lại ý kiến xuống phần bình luận bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.